early last year by Felix and Lucas, who is also in the company. Felix, who's the co-founder or founder of PLANETIX, and I have a background in the music industry. I play music myself and come from building brands, and I'm a music producer and run a recording studio, and I did a lot of things in the music industry, and I had an interest in the blockchain for a lot of years, and that is how as a hobby, and that is how I met the guys on PLANETIX, and they kept asking me to join the company for a while because they would like me to come on board. So I think in the blockchain space, we're building what we're building. It's a really good thing to have a lot of experience from a hard business. The music industry is a very difficult business to succeed in. So you learn to work hard and be creative and think smart. Okay, thank you very much. Those slides are interesting, so please give me a space to translate it in Vietnamese, okay? Các cô chú biết rằng là trước mặt chúng ta là một thành viên của ban lãnh đạo công ty PLANETIX. Tuy nhiên mà những thông tin bạn ấy chia sẻ về bản thân ấy thì vô cùng thú vị các anh chị. Bởi vì phía sau lưng của Rasmus các anh chị thấy rất là nhiều cây đàn, đúng không ạ? Và các anh chị có biết rằng là ảnh cũng là một nhà sản xuất âm nhạc các anh chị, là có một cái công ty sản xuất âm nhạc và là một người làm trong lĩnh vực âm nhạc của tại đất nước của anh ấy. Tuy nhiên khi mà gặp Felix cũng như là những người bạn của anh ấy trong công ty PLANETIX thì có một lời mời về với công ty PLANETIX. Thì với cái công nghệ blockchain cũng như là tiền điện tử thì anh thấy cảm thấy là khá là thú vị với lĩnh vực này. Chính vì vậy mà anh đã join vào công ty PLANETIX với vai trò là giám đốc của marketing. Điều đó khá là thú vị đúng không ạ? Và hãy gửi đến đây thật nhiều bó hoa để chào đón một thành viên của PLANETIX, một giám đốc marketing vô cùng tài năng của chúng ta đi các anh chị. Hãy gửi thật nhiều trái tim và bó hoa nồng ấm gửi đến cái ấy và cảm ơn ấy về đã tham gia vào cái chương trình của chúng ta đêm nay. Alright, thank you very much. It sounds so interesting for you as a musician producer and now to become a director of marketing in PLANETIX, right? Okay. And at the end of the Zoom, we would love to hear your sexy voice. Okay. So all right. So now we are so excited to listen to some great information regarding the strategy and as well as product of PLANETIX as the point of view of a director of marketing. Yeah, definitely. Yeah. I have Trin sent me some questions that you guys sent her. Yes. Would it be easiest if I go over them, Vanessa? Is that best to start like that? Ok, và các cô chú anh chị có biết không ạ, có rất là nhiều thông tin thú vị về cái người lãnh đạo tài năng này. Tuy nhiên để đi vào trong tâm chính của chương trình chúng ta, Hồng Vân muốn hỏi anh ấy về một số chiến lược của PLANETIX trong hiện tại cũng như là trên chặng đường trong tương lai, cũng như là những sản phẩm chiến lược hiện tại. Thì hiện nay thì anh ấy đã nhận một số câu hỏi từ phía ban tổ chức các anh chị, và anh ấy sẽ đi thẳng vào vấn đề để trả lời cho chúng ta luôn các chị nhé. Alright, and you would like to answer one by one, right? Yeah, and then we can of course do questions. I think we'll have enough time today for some questions. Yes. On top of these. Yes, as I know that the first question is quite interesting. I would love to repeat in Vietnamese for Vietnamese community to understand what the question is, okay? Và câu hỏi thứ nhất là muốn hỏi anh Rasmus đó là gì ạ? Đó là công ty chúng ta chuẩn bị ra mắt Marketplace version 2 các anh chị. Và đây là một bước tiến mới và công ty cũng đã chuẩn bị trong thời gian sắp tới, cũng như là hiện tại chúng ta đang mở kỳ để chờ đón chương trình version 2 này. Vậy thì chúng ta muốn biết được rằng là sự khác nhau giữa cái version 1 và version 2 đó là như thế nào? Okay, so please share with us some key information which is difference between version 1 and version 2 of Marketplace. Yeah. So essentially, the big upgrade in Marketplace 2, in the version 2, is that there will be a lot of extra features that you can use when you're trading just the picks, but we are bringing all of our assets, except for a few things that will take a little longer. We're bringing all the assets onto our own marketplace. Before, everyone was trading drones and biomods. They were trading all of the assets on OpenSea and other marketplaces. So that means that they take a percentage of fees when they trade. But now what we're going to do is we are bringing it into the game. And so all of these fees that we take for it, we can put back into the ecosystem. So that means
when everyone is trading, instead of giving it to another company, the 5% fees that is on it, we put it back into the ecosystem, back into the community. Yes, that is the big thing, I would say. Yeah, and the trading token is IST, right? Instead of MATIC. Yes, and you can trade in IST, which is lovely. I am so excited about that. Me too. Alright. Các cô chú chị có biết không ạ? Cái điểm đầu tiên khác biệt nhất giữa Marketplace version 1 và version 2 đó là gì ạ? Đó là thay vì chúng ta hiện tại chỉ có trading, có nghĩa là mua bán giao dịch piece, là những piece đó bằng tiền IST các anh chị, và những cái sản phẩm khác, vật phẩm khác, chẳng hạn như là máy bay drone, hoặc là cái biomod, hoặc là những cái nhà máy chẳng hạn, thì chúng ta bán trên chợ OpenSea hoặc là Bitkit và giao dịch bằng tiền MATIC, đúng không ạ? Khi chúng ta muốn mua những vật phẩm đó thì chúng ta buộc phải mua bằng MATIC, và chúng ta phải đổi từ IST sang MATIC, và chúng ta sẽ trả phí cho cái OpenSea 5%, và tất cả những khoản tiền đó chúng ta phải trả cho công ty nền tảng blockchain, đúng là làm Polygon. Tuy nhiên với cái version 2 sẽ ra đời thì các cô chú anh chị có thấy một sự bước tiến vô cùng lớn, đó là gì ạ? Đó là chúng ta không chỉ giao dịch PRIX, có nghĩa là bằng IST, mà chúng ta giao dịch mua bán những vật phẩm khác của PLANETIX, và dĩ nhiên sẽ từ từ chuyển đổi tất cả các vật phẩm khác các anh chị, có nghĩa là chúng ta sẽ hoàn hảo hết tất cả mọi thứ cần phải có thời gian. Chính vậy và sớm thôi chúng ta sẽ giao dịch ngoài cái PRIX ra thì những giao dịch những vật phẩm khác của PLANETIX bằng chính đồng tiền của PLANETIX của chúng ta, đó là IST. Chính vì vậy mà những cái khoảng 5% của commission của công ty hay gì chúng ta trả cho Polygon thì bây giờ chúng ta sẽ giữ đó và trả ngược lại cho cộng đồng, chúng ta sẽ chia đều cho tất cả mọi thành viên trong cộng đồng PLANETIX. Và đó là một trong những điều tuyệt vời nhất của version 1, version 2 các anh chị nhé. Và điều tuyệt vời mà anh ấy muốn nhấn mạnh đó là gì? Là đồng tiền IC chúng ta sẽ có giá trị khi chúng ta giao dịch mua bán tất cả những vật phẩm của chúng ta bằng chính đồng tiền token của chúng ta. Great, that's so great to be honest. Yeah, all right. Thank you very much for the first question. So, do you have any other key or news information regarding version 2 that will be launched shortly in some days? Besides this question, I think this is the most important part of it. That is also the things that is going to be the best for the ecosystem and all our players. But I have seen the beta versions of how it looks, and it also looks way cooler. It's way more nice to trade in, though I think everyone will. If some of you played from the beginning, you also know how much the game evolved. Back in the day, it could take a long time to bid. So the way that we're trying to always make it easier, and I think it looks and it's way cooler to use also with the new version. You mean game analysis, right? What? You mean game analysis, the figures of the game? Yeah, but more the way that you use it. So the menus will look different, and the way that you click around is going to be much more intuitive. Ok, yeah. Anh nói là ngoài cái vấn đề mà cái token tiền chúng ta sử dụng cũng như là mua bán các vật phẩm thì cái giao diện cũng có sự thay đổi khác các anh chị, và đặc biệt là khi chúng ta muốn nhìn ra một cái thông số cũng như là một cái số tổng của cái lượng giao dịch hoặc là cái trò chơi của chúng ta trong ngày hoặc là lượng giao dịch trên mạng thì chúng ta có thể thu nhập số liệu một cách rất là dễ dàng, bởi vì tất cả mọi thứ đều là IST cả các anh chị nhé. Đó là cái phần phụ thêm của cái chương trình version 2 sẽ ra đời. Tuy nhiên quan trọng nhất vẫn là cái ý vừa rồi mà các bạn đã nói. Thank you very much. We are so excited to wait, right? And do you know that when we can touch the version 2 because now I'm still in maintenance, right? Exactly. I don't think you'll have to wait much longer. Hopefully, it's gonna go live soon. I'm super excited to start using it myself. Yes, because some 33 hours still waiting for us. Okay. Exactly, yeah. Anh ấy nói rằng là chúng ta không cần phải đợi lâu nữa đâu, các anh chị sẽ sớm thôi, bởi vì hiện tại chúng ta cũng đang trong thời gian bảo trì, đúng không? Chỉ còn vài ngày nữa thôi. Và cũng như chúng ta, các anh chị thấy vô cùng mong đợi cái chương trình Marketplace version 2 ra đời các anh chị. Bởi vì sao? Chúng ta sẽ có cơ hội giao dịch mua bán với nhau cũng như là xây dựng các thành quả đợi chúng ta các anh chị nhé. Alright, that is great for the question number 1. And the question number 2, I would love to read in Vietnamese first. Thông, can you help me to read in Vietnamese? They would love to ask about affiliate marketing. Okay, hi Keith. I see Keith also. Hi Keith. Yes, Keith, right. Anh muốn chào, say hello Keith. Thông, em có đọc không hay là chị đọc nào? Come on. He's got a really cool background though. Thank you. Chị ơi, chị đọc giúp em luôn nhé. Sao em? Chị đọc giúp em luôn nhé.
Alright. Câu hỏi thứ hai là về chương trình affiliate có chính sách hoa hồng cho người giới thiệu. Như bản cập nhật của công ty thì hy vọng rằng trong thời gian tuần vừa rồi, trong những ngày vừa qua, các anh chị đã nhận được một cái bản cập nhật về chính sách hoa hồng cho khi chúng ta chia sẻ cái đường link các anh chị, referral hoặc là affiliate link các anh chị. Thế thì ở đây có một câu hỏi là đó là một cách để thu hút người chơi mới đến với PLANETIX. Tuy nhiên để bùng nổ và cộng đồng mới tăng trưởng một cách nhanh chóng thì công ty có thay đổi về hoa hồng giới thiệu trên nhiều tầng thay vì có một tầng trực tiếp hay không, và công ty có thể nói rõ hơn về chiến lược đó như thế nào. Thằng Nam của Hải đã cho một tầng F1 rồi, giờ muốn cái F2, F3, F4 đúng không ạ? Alright, I think you got the question already, right? Instead of have a commission of 5% of the F1, now they would love to have F2 or either F3. So do you have any plan for that? I think I would say, let me start with saying one thing, is that so every person in the world sometimes thinks like you get something new and you think, oh, what is the next thing? And I think it's important to remember always to, this is so, when you get something new, remember to enjoy it and make the most out of it. So I think I can't say what we will do next, but we are super excited to just be able to do that. We know that a lot of other games don't have this kind of referral thing, especially not based on the in-game transactions. So we are super excited to see how much this can benefit people. I totally do agree with you because you know that I was an HRM human resource manager. Whenever we have those 1 month of salary and they ask for the other months. Exactly. I was in that position for more than 5 years and I do understand well. However, I try to explain them because they ask. Of course. Okay. Definitely, yes, I understand. Yes. Các cô chú anh chị có biết là đối với câu hỏi này thì một câu trả lời vô cùng thông minh của giám đốc marketing Rasmus, các anh chị đã nói rằng là thông thường thì con người chúng ta khi có một điều gì mới thì chúng ta lại mong muốn có một điều nữa, đúng không ạ? Trong đó tại sao chúng ta không tận hưởng những gì chúng ta đang có? Thế vì công ty đã có một cái kế hoạch marketing là cho phần trăm hoa hồng cho chúng ta giới thiệu cho một người mới chơi. Tại sao chúng ta không tận hưởng điều đó? Vì đó là một cái chương trình vô cùng tuyệt vời mà chưa có một công ty game nào thực hiện chương trình này cho người chơi của chúng ta. Vậy thì chúng ta hãy tận hưởng các anh chị nhé, bởi vì ngay cả bản thân Rasmus cũng chưa có câu trả lời cho cái phần tiếp theo của chúng ta sẽ là gì, cho nên hãy tận hưởng enjoy what you have now các anh chị nhé. Alright, thank you so much. I think that is a very smart answer from your side. Thank you. Okay, alright. And then I move to the question number 3. This is also quite interesting and a lot of people pay attention to this. Khối lượng cung facility không giới hạn, nó làm cho giá trị năng lượng giảm xuống và giá trị của các vật phẩm cũng như là các nhà máy giảm xuống. Vậy thì công ty có chiến lược gì để làm tăng giá trị của những vật phẩm đó? As you know that currently we have so many facilities, right, as well as the access in the market. So the price are more and more lower. So do you have any plan to make it more higher price in the future? I know you have. Yeah, I think this is also a good chance to answer this a little more broadly. Is that people have to remember that prices always change, and sometimes they go up, and sometimes they go down, and that happens to almost everything. And the way that the game works is that not everyone can win everything all the time. And so what we saw was when we launched energy staking, then it was very, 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 very lucrative to go into energy staking. Now it's a less lucrative, but it's still something you can earn a lot on. But it means that some people what they have done is they have then taken some of their territories out and put it into territory staking, because then territory staking was better now. And so because we are building a lot of layers, prices will change. And this is a really important thing for all the players to understand, is that you have to pay attention and see, oh, where can I earn better? So the more you pay attention, the more you play all the aspects of the game, the better the chance you have to find the best places to earn. So things always go up and down, and that is a natural flow. You are so smart. I have seen, to be honest. Là một câu trả lời vô cùng thông minh và rất là thú vị từ giám đốc marketing các anh chị. Anh nói rằng như thế này các anh chị ha. Anh nói rằng là
giá cả trên thị trường luôn luôn thay đổi, đúng không ạ? Không bao giờ nó đứng một chỗ, đó là phần thứ nhất. Cái thứ hai là gì ạ? Cái thứ hai là các vật phẩm trên thị trường, và chúng ta phải biết nhìn nó như thế nào để chúng ta có thể thay đổi chiến lược chơi của chúng ta. Ví dụ như là khi chúng ta bán lãnh thổ chẳng hạn, chúng ta không thấy hiệu quả thì tại sao chúng ta không stuck in lãnh thổ, đúng không ạ? Đó cũng là một cách để chúng ta có quan sát thị trường để chúng ta có thể thu lại lợi nhuận tốt nhất cho mình. Thứ ba là gì ạ? Nó là gì ạ? Thứ ba là gì? Thứ ba là khi chúng ta là một cộng đồng của rất là nhiều người chơi, chúng ta không thể nào mong đợi chúng ta luôn luôn thắng tất cả mọi lúc, đúng không ạ? Phải chia phần thắng cho những người khác nữa chứ, đúng không ạ? Chúng ta luôn luôn là thắng winner thì ai sẽ là người winner, đúng không ạ? Luôn luôn là win-win solution, đó không là best solution I think. Và anh ấy nói rằng là khi chúng ta cũng giống như những trò chơi khác, thị trường luôn luôn thay đổi. Chính vì vậy mà chúng ta phải có một cái tầm nhìn, sự quan trắc thị trường cũng như những cái sản phẩm trong cái trò chơi của chúng ta, để chúng ta có thể đưa ra một chiến lược hiệu quả nhất là cho chính bản thân mình trong thời điểm đó các anh chị nhé, hoặc là có một cái nhìn xa hơn đối với cái cách đi của những sản phẩm đó, cũng là cách chơi tốt nhất và hiệu quả nhất, chứ đừng đi một con đường duy nhất mà hãy thay đổi nó theo cái thị trường cũng như là giá cả của các vật phẩm trên thị trường các anh chị nhé. Thì Vân nghĩ đây là một câu trả lời khá là thông minh, thì cũng là một lời khuyên rất là khéo dành cho tất cả các người chơi của chúng ta để đảm bảo rằng chúng ta thu lại lợi nhuận từ trò chơi này các chị nhé. Wow, I think I got very important key from your advice tonight. I think I can also, maybe I can add a little extra detail to this, Vanessa, is that those of the players who have been with us for some time, they know that we are always looking to make the ecosystem better. So it's hard to say sometimes we will make it better for the facilities or we will make it better for drones. We are always looking to see how do we balance it better so that everything becomes more worth over time. So exactly, you need a balance, because otherwise, if it's not balanced, then it breaks. And so our most important task is to have it balanced and always have opportunity for people. And then it's the player's own responsibility to pay attention and see, oh, if I do this instead of that, then maybe I'll earn a little more. There you have to pay attention as a player. Very clear picture, and big picture, to be honest. Like you are of the mountain and to see all the view under your foot. Okay. Exactly. Thank you very much. Các anh chị có biết rằng là anh ấy vừa cho chúng ta một bức tranh vô cùng thú vị về PLANETIX các anh chị. Anh ấy nói rằng là khi chúng ta là một người chơi thì không chỉ nhìn một sản phẩm mà chỉ nhìn một con đường. Bởi vì trong PLANETIX có rất là nhiều sản phẩm, và ở đây nó có cả một hệ sinh thái các anh chị, ecosystem, đúng là economic. Bởi như vậy mà để đảm bảo được rằng trò chơi này luôn luôn cân bằng các anh chị và mang lại quyền lợi cũng như là lợi nhuận cho tất cả các người chơi, thì không thể nào nhìn chỉ ở một khía cạnh nào đó các anh chị, mà phải là nhìn một bức tranh tổng thể. Và ở đây chúng ta đã có một câu trả lời của Rasmus, là một người mà giám đốc marketing, và còn thấy một bức tranh tổng thể rất lớn mà anh đã nhìn thấy. Có nghĩa là gì ạ? Không thể nào vì quyền lợi của một người chơi mà có thể là đưa giá nó lên hay là giảm nó xuống, mà ở đây phải tạo ra một sự cân bằng của tất cả các sản phẩm để đảm bảo ra một sự cân bằng trong trò chơi. Nếu không thì trò chơi này sẽ bị đứt gãy các anh chị. Và đây là một điều mà Vân thấy vô cùng tuyệt vời, cho nên các anh chị hãy yên tâm chơi trò chơi này nhé. Bởi vì sao ạ? Bởi vì có thể một cái sản phẩm này nó lên nó xuống, nhưng mà chúng ta sẽ nhờ ở những sản phẩm khác để chúng ta có thể cân bằng được cái lối chơi của chúng ta. Wow, great. Thank you very much. I feel so excited tonight, to be honest. That's nice. That's good to hear. You know that before joining this room, I was a little bit nervous. Okay. How can I deal with him because he's the director of marketing and then blah blah. But now, to be honest, I'm so excited with all your questions. To be honest, that is nice to hear. It's a big feature for us. Okay. That's nice to hear, Melissa. Yeah, let's move to the fourth question. They ask regarding the IC list on the order the fee. Centralized exchanges. Yes. Yeah, so we are behind the scenes. So a lot of what goes on with listings, that's a lot of dealings behind the scenes. And so we have a partnership team that is working on a lot of partnerships, and we are talking to some of the biggest in the space. The thing about centralized exchanges, which is the question here, is that these are things that take much longer to get on. So it's first of all is that there's a lot of what is called compliance that needs to be taken care of, and then it's also most of the time very expensive
to list on a centralized exchange. And so we have not listed on new ones recently because we have been building so much in the game, and we've been working on so many other bigger partnerships that we felt like it was not the best decision, both business-wise and also marketing-wise, to go with a centralized exchange for us to come up on the biggest. If, for instance, people are thinking, why are they not on Coinbase yet? That is because to get on a thing like Coinbase, you need to be on a lot of different centralized exchanges for them to see it. You need to have a lot of trading volume. And the thing about our game now and our IXT token, which is what they pay attention to, is that it does not have enough trading volume yet for it to be relevant for them. So this is a good thing for us because it means also that if you look at the token in the overall blockchain and crypto ecosystem. That's fine. No, that's so fine, Vanessa. That's crazy. Where you are. He wants to taste. I'm neutral already, but still. I'm a little Wi-Fi as 5 years already, and every time I ask him to get out. So don't disturb me, please. He wants to be in the Zoom. Maybe one day he should be in the Zoom, then he'll be happy if he can join. Is it? I know that it's a long explanation. We can break it up afterwards if that's easier for you. Is it easier to do it in steps, or what do you think? Sure, for sure. To make sure everything we do right better. Yeah. And then falling down. I think. Yeah. Và đối với câu hỏi này thì một cái phần trả lời mà vô cùng chắc chắn từ nãy đó là gì? Tất cả mọi thứ công ty đều đang làm cho chúng ta các anh chị. Họ có tất cả luôn một cái tổ, một cái ban mà chuyên làm việc với các công ty liên kết. Thì đối với các cái sàn phi tập trung thì họ cũng đã nhắm đến rất là nhiều sàn. Tuy nhiên liên quan đến vấn đề giấy tờ pháp chế, liên quan đến vấn đề volume giao dịch các anh chị. Ví dụ như là tại sao nãy nói là tại sao chúng ta vẫn chưa lên sàn Coinbase đúng không ạ? Hoặc là Binance chẳng hạn. Thì đối với những cái sàn đó chúng ta cần phải có một cái lượng giao dịch rất là lớn so với cái yêu cầu của những cái sàn của họ. Tuy nhiên vấn đề PLANETIX hiện tại là gì ạ? Là chúng ta đi từng bước một các anh chị, chứ không phải là chúng ta đi một cách vội vàng để rồi chúng ta phải quay ngược lại từ đầu. Và PLANETIX luôn luôn mong muốn mang lại những điều tuyệt vời nhất cho cộng đồng người chơi chúng ta. Chính vậy đó cũng là những cái mà PLANETIX đang hướng đến, chứ không phải là họ không có tầm nhìn, nhưng họ đang có kế hoạch mọi thứ, nhưng tất cả đều đi từng bước từ từ. Và nãy hỏi rằng là có đồng ý rằng là chúng ta sẽ đi từng bước một cách chậm rãi nhưng chắc chắn để chúng ta có thể đạt được một đỉnh cao, chứ không phải là chúng ta đi một cách vội vã rồi chúng ta quay lại các anh chị nhé. Đây là một cái câu hỏi, một câu trả lời mà con Hải cảm thấy vô cùng thú vị từ Rasmus ở vị trí là một giám đốc marketing cũng như là một người nắm vai trò rất là quan trọng trong PLANETIX. I think that is so we are so pleased and so happy with all your questions to all your answers to be honest. And I think they are pleased with all the information you just provide to us. Okay. That is good. Can I say one extra thing about this, Vanessa? Also, I think it's important is when you look at PLANETIX in the bigger blockchain ecosystem, then we are getting a lot of attention because we're doing so well. We're doing really well with the amount of players, with the game size, with the social media presence. But one thing that people, and this is what makes it very interesting, is that when people come into the space for maybe being investors or want to look at buying a token, they will see PLANETIX and see this is a huge game, but their token market cap is only $50 million. So we are a huge game, but our token has a low market cap. So that means that probably a lot of investors, when they start coming back into the crypto markets, because everyone is a little gone now because it's been a bear market. When they come back, they will see a game that is doing really well, but the token seems undervalued. This means that a lot of people will see that as an opportunity, that it might be undervalued. This is actually, I would say, that is a very positive thing for us. So we are waiting to see when this attention picks up. Then it makes sense to go on bigger exchanges. We will get the interest also. I totally understand. We have to be ready to be
Boom, right. Okay. Exactly. Yeah. Okay. Một cái góc nhìn nữa mà Vân thấy anh Rasmus chia sẻ vô cùng là thú vị các anh chị ở góc độ là một nhà đầu tư. Anh ấy nói rằng là khi chúng ta là một người chơi trong cái chuỗi Polygon thì chúng ta sẽ thấy cái lượng giao dịch rất là lớn, đúng không ạ? Tuy nhiên nếu mà nhìn ở khía cạnh ở trên nền tảng của Marketing, tức là thị trường đồng tiền coin, thì cái tiền RC của chúng ta chưa có giá trị so với những đồng tiền khác. Vậy thì đóng vai trò là một người đầu tư, khi họ vào trong cái nền tảng Polygon đó, họ xem đồng tiền của chúng ta, đúng không ạ? Trên cái thị trường coin đó họ xem đồng tiền chúng ta, thì họ thấy rằng là ví dụ họ lên Binance chẳng hạn, hoặc Market, đúng không ạ? Xem đồng tiền của chúng ta thì giá dịch của chúng ta chưa cao so với những đồng tiền khác, thì vô hình chung nếu chúng ta list lúc đó thì chúng ta sẽ mất đi những cái nhà đầu tư thiên thần đó, các chị, những nhà đầu tư tài năng đó. Bởi vì khi chúng ta chưa sẵn sàng để bùng nổ mà chúng ta đã bùng nổ rồi, thì làm như thế thì chúng ta sẽ bị mất hình ảnh trong những cái nhà đầu tư. Và Vân nghĩ đây là một trong những cái chiến lược vô cùng là thông minh của PLANETIX. Bởi vì khi chúng ta đã sẵn sàng mọi cái rồi thì chúng ta sẵn sàng đối đầu với những ông lớn, đúng không ạ? Bởi vì khi chúng ta chưa đủ tầm cỡ để chúng ta list những sàn đó thì chúng ta không nên vội vàng các anh chị. Và Vân cảm thấy vô cùng là tuyệt vời khi mà có những thông tin chia sẻ ở một bức tranh tổng thể, một bức tranh rất là lớn với những chiến lược kế hoạch của PLANETIX đi với cái sự chia sẻ của anh Rasmus trong ngày hôm nay. Và chúng ta cũng thấy được rằng là từng bước một PLANETIX đã chinh phục được những đỉnh cao, đúng không ạ? Tuy nhiên chúng ta sẽ cần thời gian. What we need here is the time right. I know that I'm sure that we will be in the top, but strongly on the top to face with the giant outside. Thank you. Yes. Yeah. Exactly. That's so exciting, to be honest. All right. Would you like to listen to the other questions? How many questions do you have there? I have so I can also see, so Trin sent me some different ones. See, the next one I have is about some of the value of cargo free pack. They're asking a little bit. I can explain a little bit about that. So I've mentioned before some other places that we've tried to create a pack that is both very valuable for new people and for existing players. And especially one of the ways that we've done that is that we included 1,111 picks. So if you've been trading picks, then you know also that most picks trade for at least a couple of IXT depending on the rarity. So, but of course it also can take time to sell the picks. Like you're not going to sell 1,000 picks in one day. That will take some time. But as we see more people play the game, you will sell them faster. I bet also everyone has seen like that it's slowly picking up, and the bigger we get, the more that we get people on, the easier it will be to sell these picks. So just the picks alone, when I have been getting the packs, I'm like, that's a lot of value already. And I think this is where it's very interesting for people to remember. We launched the cargo pack free, and then we launched the affiliate system. And what is it that affiliate system does is that rewards the existing players to bringing new players. But it also helps them in that if all of us who's playing the game, if all 50 or 60,000 or how many people are playing the game now, if we all go out and get 5 people or 10 people to come play the game, then I bet you that everyone who has 1,000 picks are going to sell them way faster. Sure. Okay. That is the first USB, that unique selling point of cargo doctrine, right? That's the first thing. That's the first thing. Let me explain to them. To be honest, because for the old people who bought PLANETIX from the beginning, they have so many picks, and for the new people, they don't see the value of that. To be honest, for me, I have about 80,000 picks until now. Yeah. So let me explain the value of that. Các anh chị có biết là đối với cái góc nhìn của anh Rasmus, anh nói rằng là với cái gói các Rock 3 mà hiện nay đang tung ra thị trường cho người chơi mới cũng như là cho người chơi hiện tại, thì cái giá trị đầu tiên mà anh ấy muốn nhấn mạnh đó là 1.111 piece đất các anh chị. Bởi vì sao ạ? Các anh chị cũng biết được rằng là khi 1.111 piece đất đó các người chơi đang có trong tay, thì khi chúng ta giao dịch, đúng không ạ, chúng ta sẽ có một cái lượng IC chúng ta đã thu về ví của mình, đúng không ạ? Và dĩ nhiên để bán hết 1.111 piece đó chúng ta cần phải có thời gian. Thứ hai là gì ạ? Khi chúng ta có cái phần chương trình affiliate, các chị là người giới thiệu người chơi, các chị, khi càng nhiều người chơi vào thì cái lượng giao dịch chúng ta càng bán dễ đi, đúng không ạ? Vậy thì chúng ta sẽ có lợi nhuận về cái phần trăm trên phần affiliate, đúng không ạ? Chia sẻ đường link cho người chơi mới, và cái phần bán đất của chúng ta thì cái giá trị đầu tiên đó thôi cũng đã đem lại cái lợi nhuận so với mọi người mà số tiền chúng ta bỏ ra để mua cái gói các Rock 3 này rồi các chị.
đúng không ạ? Bởi vì có một số anh cô chú anh chị trước đây đã tham gia vào PLANETIX và mua đất rất là nhiều, nhưng đối với người chơi mới hiện tại họ khó để có được một miếng đất, họ phải lên thị trường họ mua, đúng không ạ? Vậy thì chỉ mua gói này thôi chúng ta đã có 1.100 người một piece đất rồi, tại sao không? Why not? Right? Thank you. That is the first USP. What is the second one? Yes. The second one is, I would say everything else combined is the second one. So how we build it up is that it makes, now you can also buy things individually, but everything into one is a really great package. You have the rover that will really make it easier when you're farming. You have also the pack of avatar pack, which you both is a collectible, but will also let you actually upgrade for perks in the game when you burn them. You can. There's definitely going to be more perks coming forward. I can't talk about any of them yet, but there will. Also, we're always trying to find new, cool, funny, how do you say, like smart things that to have assets work different in the game. Yeah. So that is also one. We have and you also have the AOC badge packs. I know there's not anything for them now, but we are also rolling something out. So I would say it's really hard to say this is one thing that's like worth all the value. It is a combination of it, and people again have to remember this is not a short-term game. This is, you have to think a little more long-term, and then constantly think of strategies. Sure. Thank you very much. All right. Welcome. That to us, some girls, SOC ladies, we say that, oh my God, sometimes we are so tired to run with PLANETIX because it changes all the time, to be honest. Yeah, this is, I will just say on that, Vanessa, it's a good point to say. So we are also trying to find a good pace. So it is from one thing that sometimes people can forget is that let's say that you guys are all in a big group and you talk together and you're like, this would be nice, that would be nice. And so you come to us and you say like, hey, we think this would be really cool. And then we consider that. But we, from where I'm sitting, where we're sitting, we have maybe 50,000 people. So we have you, we also have people in China and in Brazil and in Europe. We have people everywhere, and not everyone wants the same. So we have to figure out, okay, but is this better or is this better? So it's people have to remember it's a big ecosystem, and we have to make sure that everyone is as happy as possible, and that is also a balancing act a lot of times. Yeah. New idea, better idea, right? We all time brainstorm for the idea, all right? Exactly, yeah. Let me explain now about the second combination benefit about the category. Thank you. Yes. Thank you. Anh có biết rằng là anh Rasmus vừa giải thích cho chúng ta cái quyền lợi thứ hai, và trong đây bao gồm tất cả những cái quyền lợi nhỏ các anh chị. Chẳng hạn như là gì ạ? Chẳng hạn như chúng ta sẽ có những chiếc xe, đúng không, rovers, để chúng ta có thể thu gom rác vào 10 ngày một lần, đúng không ạ? Thứ hai là chúng ta có những cái avatar để chúng ta có thể đốt vật phẩm chúng ta claim all mà không phải chúng ta click từng cái một, đúng không ạ? Đó là chính là những cái quyền lợi mà trong cái phần 2 này, cái phần mà điểm 2 mà chúng ta nói đến gói các rồi. Và lại có một điểm nhấn mạnh đối với chúng ta rằng là gì ạ? PLANETIX không phải là một trò chơi ngắn hạn các anh chị, mà là một trò chơi dài hạn. Chính vì vậy mà chúng ta còn có một chiến lược dành cho chúng ta để đi như thế nào cho nó hiệu quả. Và đây là một chặng đường dài các anh chị. Và đây là một cái điều mà con cảm thấy khá là vui khi mà nghe những cái câu từ này từ giám đốc marketing. Bởi vì chúng ta có thể thấy là đây là không phải là một trò chơi đơn thuần, mà nó là một trò chơi gọi là NFT trên nền tảng Polygon blockchain, đúng không ạ? Và nó có cả một cái eco gọi là ecosystem, đúng không ạ? Trong này có cả một chuỗi sinh thái của những cái sản phẩm trò chơi trong này. Và đó là những cái quyền lợi mà trong PLANETIX thì anh ấy mới giải thích đó là, và đặc biệt là gì, khi chúng ta trò chơi trong một nhóm chẳng hạn, khi chúng ta có ý tưởng gì đó về cái sản phẩm hoặc vật phẩm trong PLANETIX, chúng ta có thể đưa ra cái ý tưởng của mình các anh chị. Bởi vì anh nói là đối với PLANETIX tại văn phòng ở Nibiru thì có thể khoảng là hơn 50 người, nhưng mà không phải là lúc nào cũng là ý tưởng của mọi người giống nhau. Và đặc biệt là từ người chơi thì chúng ta có thể có những ý tưởng nào hay, hoặc là thấy cái này nó chưa đúng, chưa hiệu quả lắm, thì chúng ta nên raise ý tưởng của chúng ta lên. Bởi vì luôn luôn ý tưởng là 100 người thì vẫn hơn một người, đúng không ạ? Alright, thank you very much. And by the way, you mentioned about rover. May I have one question? Because today we already applied to use the rover, the avatar. The avatar to claim open the asset already. However, wherever we can use it forever or just only sometimes, and then we have to burn the avatar.
No, so every time you burn an avatar, you unlock a feature. Then you keep the feature. Then it doesn't go away. So you will have that feature. So if you, for instance, want to have the claim all for Y space, and then you burn a Y space avatar, then you will always have the claim all. It's important for people to remember, burn the cheapest one. If you look in the marketplace, you can see some are more rare than others. The background of the avatar, you mean? It can be different things. So this is something I know. I know that this is something that can be new to players. That is that if players are used to you earn and one asset just earns something. Now you have to, with avatars, you have to remember to consider collectability, which means rarity. So this is a big thing on Ethereum, where NFTs are most popular. What people care about a lot there is how rare is it. This is like collecting baseball cards. So if you have a baseball card that there's only 10 of in the world, collectors will pay much more for that than if there was 10,000. But this is something when you go in and you burn one of these avatars, remember to go, now you can go on OpenSea, and when we have our own marketplace V2 on, you can go there, but on OpenSea you can see like, oh, this avatar there is 500 of. Then maybe that is way better to burn that than if you have someone from MySpace that is only 50 of. Because that will be more rare, and there might be ways that is can become more valuable in the future. I can't guarantee that, but that is how collectability works, is that the more rare it is, the more people are willing to pay for it. So remember to do that. Look at how rare is your avatar before you burn it. Okay, and each avatar just used for one account only, right? We are not able to move to the other one to use. No, because once you burn it, it's gone. That means burning means it's like if you had it and you break it and you throw it out, that's the same thing. So I think someone has to ask that question. Of course, it's good. Có cái cộng đồng người chơi Việt Nam mà khôn quá, avatar đốt chỉ cho một tài khoản thôi các chị nha, đốt rồi là xong, cho nó chuyển sang tài khoản khác các chị. Và đây mới giải thích là khi chúng ta sử dụng cái avatar chúng ta đốt để mà claim vào khoản một lần các chị, nó tùy thuộc vào cái giá trị của avatar của chúng ta. Và khi chúng ta đốt rồi thì nó có cái feature là cái chức năng đó các anh chị quan sát nó thử nha, để xem thử là ví dụ như Dũng hôm nay đã mở ra rồi thì xem thử là với cái avatar đó background màu trắng chẳng hạn, hoặc là màu tím hoặc màu vàng gì đó, mỗi cái khác nhau các anh chị, thì xem là thử trong bao nhiêu ngày nó có cái dấu hiệu chỗ nào đó để nó chỉ cho chúng ta thời gian để làm ôn hay không. Bởi vì anh nói là nếu chúng ta lên thương trường OpenSea chẳng hạn thì chúng ta thấy các loại avatar khác nhau thì giá cả khác nhau, có cái thì 500 matic, có cái thì chỉ vài mươi matic thôi, thì nó liên quan đến cái giá trị và cái độ hiếp của cái avatar đó các anh chị. Đó là những cái, và đặc biệt là đối với người chơi thì trong cái PLANETIX nó có một điều rằng các anh chị hãy lưu ý là nó luôn luôn cập nhật những cái mới, và bắt buộc người chơi phải học và chạy theo, có nghĩa là phải cập nhật những thông tin các anh chị, không chỉ là những sản phẩm cũ mà những sản phẩm cập nhật để chúng ta áp dụng cho những sản phẩm hiện tại. Chính vậy chúng ta hãy luôn cập nhật thông tin cho mình các cô chú chị nhé. Okay. Thì đó là những câu hỏi mà I mean sounds so interesting for everything, to be honest. I just remind Vietnamese community they have to update the information every day. If not, they will be lost. I know also, and I know it's a lot, and we are trying to slow down a little bit so that people now can like, okay, catch up and learn and everything. We just had so much that we were, when we launched the project, we put out a roadmap. And a roadmap is what says you will do this and this. And for us, it was super important to make sure that we showed the community and showed the people in the space and the players that they can trust us. Because for us, that is what matters the most. It is also one of the reasons we hired Trin, who you all know, is because I heard from Keith and Tan and other people, like, we really want to get more in touch with the team. And a lot of us are super busy. But so we realized we need to hire someone that can bring us closer to the community, and that's why we found Trin. I just want to say also thanks to Trin for setting this up. I've been so happy with getting Trin on board, and I hope that you guys also appreciating that we have her.
think she's very happy to hear that from her director. Okay, let me translate in English. Và chú anh chị có biết rằng là anh đã nói rằng là có rất là nhiều thông tin của PLANETIX dành cho cộng đồng người chơi. Tuy nhiên công ty cũng thấy được rằng là có quá nhiều thông tin mới dành cho người chơi, đúng không ạ? Chính vì vậy mà hiện tại công ty sẽ đi chậm lại một chút xíu để mọi người có thời gian để cập nhật những cái hiện tại cũng như là sẵn sàng cho những cái mới các anh chị. Đặc biệt là khi công ty PLANETIX làm việc, họ luôn luôn có một cái bản đồ kế hoạch, các chị gọi là roadmap, đúng không ạ? Bản đồ kế hoạch công việc, và họ sẽ theo tiến trình đó để họ làm các chị. Và một điều con cảm thấy rất là thú vị khi mà Vân lại một lần nữa quay lại một trong những công ty mà của những người quản lý là người châu Âu, người nước ngoài các chị. Họ đã làm một kế hoạch theo bám sát đúng kế hoạch đó mà làm. Và chúng ta là một người chơi cũng cảm thấy rất là tin tưởng khi mà công ty có một cái chiến lược, một kế hoạch đi rất là sát sao, đúng không ạ? Và anh ấy sẵn nhân tiện cơ của buổi hôm nay, anh ấy cảm thấy là và họ mong muốn được gần với cộng đồng người chơi hơn. Và với kế hoạch đó thì anh ấy cũng cảm thấy rất là vui mừng khi có mà một người Việt Nam của chúng ta là thành viên trong cái đội marketing đó là Miss Trinh, đúng không? Họ có là cô ấy có mặt ở đây, và anh ấy cảm thấy rất là vui khi có cô Trinh là một cánh tay hỗ trợ cho anh ấy để đến với cộng đồng Việt Nam cũng như là những cộng đồng khác. Và đặc biệt cũng như là các bạn trong đội bảo trợ, chẳng hạn như là bạn Kiệt, bạn Thân, bạn Dũng, các thành viên trong team để giúp đưa thông tin nhanh chóng từ công ty về cộng đồng, cũng như là phản hồi lại những thông tin từ cộng đồng đến với công ty. Đó là một điều anh cảm thấy vô cùng hạnh phúc. Alright, I feel so happy for Miss Tin and for the young guys in Vietnam as well. Alright, thank you very much for all the great information that you just shared with us. Any other thing you want to share? Yes. Yeah. So I see here, I have another question about the loot crate. Someone is asking, they have read that when collecting waste from drones, they have a 0.5% chance of getting it, but they never see it, they never get it. Okay, có thành viên nói rằng là họ nghe rằng là khi mà họ nhận rác từ máy bay, các anh chị, họ sẽ có cơ hội có 0.5% nhận được cái loot crate các anh chị, nhưng mà tới giờ vẫn không thấy. Alright, vậy thì câu trả lời của anh Rasmus là như thế nào đây? Okay, what is your So, one thing that people have to remember is that I don't know if anyone was on, I was recently on Twitter Spaces with a project we work with called Chainlink, and I talked to a person from Chainlink called James. And Chainlink is one of the most well-respected oracles in the blockchain. And we use them to make sure that when people have chances of getting something in the game, that no one can cheat with that. So that is, if you read a little bit up, and I gave you, we are using what is called VRF from Chainlink, and that is a service they have that guarantees that when you have a randomness in something, which is the percentage chance whenever any of us goes in and we sort through the waste, or we collect something, or we turn it into something else, there is a call to the contract of Chainlink, and that makes sure that it's random what you get. So this is actually to make sure that no one can come and say, well, wait a minute, PLANETIX, I think that you're taking all the nice things and I'm just getting all the shit. So that is why we use that. So this is the first thing that people must, it's important that they know that this is not something we just decide. This is the percentage is built in. We use a very, very, very good and reputable service that guarantees that it is random when people get assets like this. So we have to wait for the luck to come right. We still do it. I mean, I can say I never even got a blueprint. Everyone in the office is saying you'll get a blueprint. I never get a blueprint. I'm starting to give up even getting a blueprint. So sometimes you're lucky. Sometimes you're not so lucky. But if you look at if you play it for a long time, then if you did the calculations, it would add up. Yeah. Alright, get it. Anh ấy nói rằng là công ty đã có một cái làm việc với một cái công ty liên kết trên nền tảng ở Polygon các anh chị về những cái phần mà may mắn và xổ số này kia nọ, những cái phần đó thì anh ấy nói rằng là có những lúc mà có cái chương trình nó đề ra thì mọi người không nhận được, mọi người cứ nghĩ là công ty ra cho có thôi các anh chị, hay là công ty đã những thành viên nào đó đã nhận hết cái phần đó, nhưng mà anh ấy nói là đã là may mắn thì có thể nó đến, có thể nó không các anh chị. Bản thân anh ấy cũng chưa bao giờ nhận được cái phần mà loot rate này ở trong cái phần nhận rác của máy bay các anh chị ạ.
Cho nên các anh chị đã nói là công ty đã nói là làm, tuy nhiên cái phần may mắn đó không phải lúc nào chúng ta cũng nhận được may mắn, có khi nó đến một người khác mà chúng ta không biết thì sao, đúng không ạ? Vậy thì bởi vì đó là một công ty mà họ liên kết trên nền tảng, và họ nói là đảm bảo công ty phải công ty liên kết đó phải làm đúng như những quy tắc mà công ty PLANETIX đã yêu cầu, thì họ làm không sai gì cả, nhưng mà vấn đề là chỉ chưa đến tay chúng ta mà thôi các anh chị nhé. Rồi, okay, thank you very much for your, and I just hope that they do understand the look is not always come to them at once, right? They appreciate the others. Okay. Exactly. Probably one day you're super lucky in Vanessa, and then Keith is there like, damn it, I didn't get anything today. And then maybe the next week, Keith is the lucky guy. It probably changes. Okay. Like the missionary facility, I have never got it. I only praise for the universe to bring to me. Yeah, me neither. I gave up. I just built outline territories, then it's easier. Then I win every time. Okay. Anh ấy nói rằng là đừng có nghĩ rằng là tại sao họ có và tôi không có, tôi bực bội, đúng không ạ? Không có là chị may mắn là đến một cách ngẫu nhiên thôi à. Cũng giống như Vân nói là giống như là nhà máy vàng đó các anh chị, rất là nhiều người có mà Vân cũng chưa đặt ra. Vân nói là ok, Vân đang cầu nguyện vũ trụ để có thể gửi về cho Vân một cái nhà máy vàng. Anh bảo là bản thân ảnh cũng vậy, cho nên ảnh chỉ đi sai lệnh màu trắng thôi, và mua nhà cái trắng là cách nhanh nhất. Okay, alright. So, alright, that is all the question from our side. Are you tired with all the questions regarding PLANETIX? Would you like to relax a little bit by listening to the song from your side? No, I mean I can go with some more questions. I mean I also want to say one thing that is important for me to say today. I think is that so I was the one who hired Trin, and Trin is doing an amazing job for looking at the different communities. So she's talking to your communities, she's talking to the Chinese community, Korean community, Brazilian, like everywhere. And Trin talks to me about the different communities and how it's going and all this. And I want to say that I am super grateful to have the Vietnamese community playing our game, because you are definitely our banner community. I mean, you some of the things that we see you guys do in terms of projects that you set up, how you find ways to help each other, how you work together. That is so exemplary, and is very much the way that we intend the game to be played, that people work together instead of fight against each other. They work together. Of course, there can be some healthy competition, but I think what I'm hearing from Trin, what I'm seeing also on social media, and I mean, I'm so proud to have all you guys playing this game, and it makes me smile every time Trin tells me about something new you guys did, or a way that you helped other people. That is so cool, and I just want to say that I see other people are being inspired by that. That is amazing to see. All right. I'm so happy to hear that, because to be honest, I'm also ex-OC from the beginning, from 2015. Yeah. All right. Đến đây là một đêm rất là tuyệt vời. Các anh chị, chúng ta toàn là nghe những lời khen từ anh Rasmus, đặc biệt là hôm nay anh ấy muốn gửi lời cảm ơn đến Miss Trinh cũng như là các thành viên đội bảo hộ, và đặc biệt là những người chơi của cộng đồng PLANETIX Việt Nam. Bởi vì sao ạ? Bởi vì với qua cái chương trình làm việc của Miss Trinh, làm việc với về marketing với những cái cộng đồng người chơi chẳng hạn của Nga, của Trung Quốc, Việt Nam, Thái Lan, rất là nhiều nước, thì cộng đồng Việt Nam là một trong những cộng đồng mà anh Rasmus cảm thấy yêu mến và cảm thấy hào hứng nhất. Bởi vì sao? Bởi vì chúng ta luôn luôn truyền năng lượng cũng như là truyền được cái cảm hứng trong trò chơi về phía với ban lãnh đạo của công ty. Và đặc biệt là hôm nay anh ấy cảm thấy là rất là vui khi được tiếp xúc với chúng ta, cũng như là những cái thông tin phản hồi về những người chơi đối với PLANETIX. Và thật sự cộng đồng Việt Nam là một trong những cộng đồng năng động và trẻ trung, cũng như là rất là dễ thương, đúng không ạ? Mà mang lại những cái gọi là năng lượng cũng như là động lực truyền cảm hứng cho các thành viên trong ban quản lý của PLANETIX, trong đó có anh Rasmus. Và anh ấy cảm thấy rất là vui khi có Miss Trinh bên cạnh, cũng là một người Việt. Các anh chị, đó cũng là một thế mạnh của cộng đồng của chúng ta, đúng không ạ? Hãy tận dụng các anh chị nhé, hãy tận dụng giá trị này của Miss Trinh là một chân trong cái PLANETIX, đúng không ạ? Và có được tình yêu mến của anh Rasmus, giám đốc marketing dành cho thị trường Việt Nam của chúng ta. Alright, we are so happy to hear all the appreciations, the words from your side, to be honest. And we just hope that beside Miss Trinh as a Vietnamese person and your love for Vietnam, hopefully in the future we have
some nice strategy and also great things for Vietnamese associate, not in specific, but for all the associate in the world. Yeah. And I really love the word slogan from PLANETIX from the beginning. PLANETIX is not a platform, again, right? It's a platform to make a living. That's really exactly. Exactly. Yeah, and that is, and I mean, that is the most important, that people are able to make it into something that they can sustain themselves with, and I mean, the better the game does, the more new people we get to actually play the game, the better opportunities we will have for this in the future. The bigger the game will get in the overall space, and the more we're able to, how do you say, get attention on it. One of the big things that I think I can mention that we're building into it is that we are looking for ways in the future to bring in extra sponsorship opportunities. Because the more value we can put into the ecosystem, the better for everyone. This is also why when you see the 5% commission on the marketplace, everything goes into the community. We don't take anything. And then we burn some to make IXT healthier. So this is something that we are doing different than most games, is that we are paying exceptional attention to putting as much as we possibly can back into the ecosystem, because if the ecosystem becomes stronger over time, then we all win, both everyone playing it and also us as a company. That's how we all succeed together. Tất cả những gì mà anh ấy vừa chia sẻ thì làm cho tôi nhớ đến câu nói của Felix ngay từ những ngày đầu các anh chị, đó là gì ạ? PLANETIX không phải là một nền tảng trò chơi bình thường, mà nó là một nền tảng chơi để kiếm tiền, mà nó là một nơi để chúng ta có thể xây dựng cuộc sống của mình các anh chị. Và anh ấy cũng khẳng lại là Rasmus, anh khẳng định là PLANETIX là một nơi mà chúng ta càng phát triển, càng chia sẻ thì PLANETIX càng ngày càng phát triển, và ở đó tất cả những thu nhập lợi nhuận thì được 5% mà trong cái hệ thống ecosystem đó sẽ được trả về lại cho cộng đồng các anh chị. Đặc biệt là đồng tiền IXT sẽ được đốt cháy theo cơ chế của họ. Chính vì vậy mà giá trị của đồng tiền IXT sẽ được ngày càng lên cao. Thì đó chính là cái giá trị mà trong nền tảng trò chơi này các anh chị. Càng chia sẻ thì chúng ta sẽ càng nhận được lợi nhuận cho chính bản thân mình và cho những người mình chia sẻ cơ hội lại cho họ. Đó là điều mà tôi thấy cảm thấy tuyệt vời đối với chương trình trò chơi này. Everything is so great tonight, to be honest. But they said that they still do you have any question with you there? I think I see there's a question about when does rating mode start. Yes. That's a good question. Yes. So I want to say I can't wait either, but I cannot tell you when it will start. We had to wait with implementing it due to a lot of technical reasons that will take me a long time to even understand myself. But it is something that I hope will come soon, but I actually cannot give you an answer for when that will come. But we are constantly working on all kinds of nice things to come this year, that I can tell you. Waiting sometimes is made a great feeling, right? Yeah, the anticipation is always nice. Cái câu hỏi mà khi nào ready ra đời, anh ấy mà nói là anh ấy cũng giống như các bạn thôi, cũng là mong chờ cái điều đó xảy ra. Nhưng mà tới thời điểm hiện tại thì anh ấy chưa có câu trả lời chính xác khi nào nó ra đời các chị nhé. Và đôi khi sự chờ đợi cũng làm cho chúng ta có một cái cảm giác rất là hứng thú các chị. Cho nên hãy tiếp tục kiên nhẫn và chờ đợi sự ra mắt của một phần mới nữa trong PLANETIX các chị. Okay, thank you very much. All right. You're welcome. Yes. And do I have more? I have when will the Lucky Cat lottery ticket reopen? That is also, I know that. Should I just say it, Vanessa? Should you say that in Vietnamese first? What is best? The Lucky Cat, right? Khi nào chương trình xổ số may mắn con mèo lại bắt đầu xuất hiện như lần trước các chị? Đây là câu hỏi mà mọi người nhắm đến ạ. Yeah, so there's of course the lottery tickets for winning landmarks, and I hope they will open soon. They are working on. It was because when we launched Mission Control, this is a different thing on top of the marketplace, and before we had it in the marketplace, so it means we need to build some layers, and that caused a little bit of difficulty for the developers, so they had to pause these because they needed to change something. And we prioritized putting out Mission Control first because we felt this is going to be way more exciting for the players.
And then after that, we did the cargo drop free, and then they are looking at a lot of these things. So I hope also this is also soon. I can't give you an answer on this, but I know that they are working on getting them to start again as soon as possible. Too many things that have to be mentioned, right? Exactly. They have. I mean, we are some things. You see, also Vanessa, you said we can't almost keep up with new things, but then there's also some other things you want. So it's we try our best. And hopefully with the time, the luck will come to them who are not who are patient enough. Definitely. Exactly. Câu hỏi về sổ số may mắn các anh chị, chúng ta có quá nhiều thứ để hỏi đúng không ạ? Và làm thấy cũng cảm thấy khá là thú vị khi trả lời những câu hỏi của chúng ta. Và các anh chị biết là chương trình sổ số may mắn cái này chúng ta đã có rồi đúng không ạ? Tuy nhiên chúng ta đã công ty đã dừng lại để làm gì? Để nhường chỗ cho trò chơi Mission Control. Bởi vì trong cái phần trong PLANETIX có rất là nhiều phần các anh chị. Và điều quan trọng nhất trong thời điểm vừa qua là đang focus tập trung vào trong Mission Control. Bởi vì nó khá là quan trọng đối với chúng ta. Sau chương trình Mission Control đang đi vào ổn định lại đã ra đời cái gói Control 3 đúng không ạ? Vậy thì cũng đang chạy cái chương trình này marketing để cái chương trình cái gói này bán một cách thành công. Và dĩ nhiên họ sẽ quay lại chương trình sổ số để chúng ta có thể trúng những cái landmark theo như cái chương trình trong các cái kế hoạch của PLANETIX. Tuy nhiên tất cả mọi thứ đều sẽ đi vào quỹ đạo các anh chị, chỉ cần một chút xíu về vấn đề thời gian mà thôi. Chính vì vậy mà cũng như các anh chị chúng ta, anh ấy cũng mong đợi cái chương trình sổ số này sẽ quay trở lại sớm từ các anh chị, và chúng ta hãy kiên nhẫn chờ đợi các anh chị nhé, và sự may mắn sẽ đến với những ai đủ kiên nhẫn để chờ đợi các anh chị. Alright, good luck to all of you. Thank you very much. Nice. All right. Could we take? I have a few extra minutes if we should take a few extra questions. So what do you think, Vanessa? Well, I don't know if they have some question. I would like to ask if energy besides singing taste, take the rate of 1:1 with IC, EA, and all. Is there any other to use for the company? Yeah, there will be other things to use energy for. There's a lot of cool things coming to the game. And you will see more things that you can use the energy for. I mean, I've been saving energy. I'm saving up energy now. I hope that it's gonna benefit me. I don't know yet, because sometimes when we build it, we only know how it benefits you when we launch it, because then everyone playing it goes absolutely crazy in one direction, and then we're sitting thinking, oh wow, okay, and so I'm just looking forward to seeing, but there will be other things you can use the energy for sure in the future. You made me remember the sentence of the fish become bigger when we lose it, right? Yeah, that is true. That's a very good one. Chúng ta vừa nghe một cái thông tin vô cùng giá trị từ Rasmus các anh chị nha. Liên quan đến câu hỏi về năng lượng thì hiện tại chúng ta sử dụng năng lượng để stacking đối mặt cùng với IC với tỷ lệ 1:1. Vậy thì còn chức năng nào khác của năng lượng trong tương lai không? Anh ấy nói gì còn và rất nhiều. Chính vì vậy trong thời điểm hiện tại, ngay cả bản thân anh cũng đang tích trữ năng lượng các anh chị. Hãy nhớ điều này nhé. Và đây là một trong những cái key point, cái secret Rasmus sẽ chia sẻ cho chúng ta. Nên những ai mà có nhiều nhà máy, có nhiều năng lượng, hãy yên tâm tạo ra một nguồn thu nhập thụ động cho chính mình các anh chị nhé. You know that I just explained to them regarding the function and the value of energy. And what makes me so happy and other people we have the residual income here, to be honest, based on the energy we have monthly. So that's really great of PLANETIX, to be honest. And I'm that is nice to hear. Other people regarding this, besides the affiliate link, referral link. That is nice. Yeah, I'm really happy to hear that. It is. We are trying to, like you say, what Felix says. We're trying to build a game that people can make a living from, and that is already working. It's just wonderful. And the bigger we get, hopefully the more people we can all help. And then with the game, as we roll out the sustainability angles, we'll also be able to make good in the world overall. And that is just going to be amazing. Then we're thousands of people. Everyone is helping themselves and they're helping other people. And that, I think, is a wonderful way to see it. Do you know that the affiliate policy is me who translated in Vietnamese? Is it? Wonderful. Thank you, Vanessa, for that. That's very nice. Yeah.
Anh ấy nói rằng là với cái cơ chế trò chơi của chúng ta, các anh chị, khi chúng ta càng giới thiệu với người khác thì chúng ta càng mang lại lợi nhuận cho chính mình, mà không chỉ như vậy mà cho cả công ty nữa các anh chị, thì công ty sẽ phát triển bền vững và mang lại một cái nguồn thu nhập thụ động và nguồn thu nhập rất là tốt cho tất cả những người chơi trên toàn cầu này. Đó chính là một trong những cái triết lý, cái mission của PLANETIX mà đề ra trong những ngày đầu các chị và cho đến hiện tại. Và đây là một điều Vân thấy vô cùng tuyệt vời khi mà chúng ta có một nguồn thu nhập thụ động, đúng không ạ? Từ một trò chơi đơn giản không chỉ là play to earn mà có cả là making our life. Right. Thì đó là những cái điều mà Vân thấy khá là giá trị trong trò chơi PLANETIX này. Alright, I think that's enough for all the questions regarding PLANETIX. And now for the entertainment. You know that the Vietnamese community are so excited to listen to your sexy voice. Would you be able to sing a song for us? Maybe some other time. Maybe we can look at it some other time. But that's sweet of you to ask. Alright, that's the words of marketing words from Mr. that you are quite a very, very famous one in your country. And you had but okay, hopefully next time we have the chance to have you in the Zoom with us. Alright. Các cô chú chị có biết không, ngoài là một thành viên trong ban lãnh đạo của công ty, cũng như là các anh chị cũng vừa nghe được những câu trả lời anh ấy như thế nào rồi đúng không ạ? Và anh ấy cũng là một ca sĩ, các anh chị là một người khá là rất là tài năng. Nhưng mà hôm nay thì có lẽ là do công việc cho nên anh ấy chưa thể hát đỡ tặng cho chúng ta được, hy vọng lần sau ạ. Alright. On behalf of Vietnamese community, I would like to once again express our sincere gratitude. Thank you to your precious time spent for us tonight. And with all the great information and great news with us, I think we are so happy. And thanks for PLANETIX to help a lot of people to change their life for currently already. Thank you very much. Thank you for having me. It was a pleasure spending time with you all today. Yes, okay. Vâng, đại diện cho cộng đồng Việt Nam đã gửi lời cảm ơn đến anh ấy. Các anh chị đã dành thời gian quý giá dành cho chúng ta trong đêm nay, cũng như là những thông tin tuyệt vời và giá trị mà đại diện cho ban lãnh đạo công ty ở một vị trí là giám đốc marketing này đã chia sẻ cho chúng ta. Vậy thì các anh chị ơi, đã đến giờ kết thúc chương trình rồi ạ. Các anh chị hãy cho thật nhiều bông hoa, những lời cảm ơn dành tặng cho anh Rasmus, một trong những thành viên của ban lãnh đạo vô cùng tài năng và tuyệt vời của chúng ta đêm nay ạ. Và hy vọng rằng trong tương lai chúng ta sẽ có cơ hội được chào đón anh ấy một lần nữa trong Zoom các cô chú chị ha. Alright. Would you like to say something to close the Zoom? I want to say thank you for being such an awesome community. I could not hope for a better community, and all of you people that I talk to personally, it's always a pleasure. You always have smiles on your faces, and that you're helping each other means the world to me, and I'm just so happy to have you guys playing the game. Thank you very much. We are so happy to hear that. Và lời cuối cùng trước khi rời phòng Zoom đêm nay, thì anh muốn là gửi lời cảm ơn đến tất cả chúng ta, cũng như là gửi một cái lời đánh giá, cũng lời yêu mến, tình cảm mà dành cho cộng đồng Việt Nam, bởi vì không thể nào có một cái cộng đồng người chơi mà giúp đỡ lẫn nhau tuyệt vời như thế này các anh chị. Và anh hy vọng rằng là chúng ta cùng chung tay để có thể phát triển trò chơi, bản thân mình trong trò chơi, cũng như là cho cả một cái cộng đồng Việt Nam, cũng như là cộng đồng khác trên thế giới. Once again, thank you very much and wishing you a nice time, a nice afternoon. You too. You too. Next time. Thank you. Definitely. Bye bye. Yes. Rồi, anh ấy đã dời Zoom các anh chị ha, và cảm ơn các cô chú anh chị rất là nhiều đã gửi bông hoa chúc mừng cho một vị lãnh đạo vô cùng tài năng, anh Rasmus, giám đốc marketing của chúng ta, đúng không ạ? Không biết là có bạn Trinh trong đây không ạ? Bạn Trinh có thể giơ tay và chào cộng đồng được không ạ? Một trong những người đã hỗ trợ cộng đồng Việt Nam rất là nhiều từ phía sau các anh chị. Có bạn Trinh ở đây không ạ? Bạn Trinh mà anh Rasmus nãy giờ có nhắc đến rất là nhiều các anh chị. Là nhân viên, là người trong ban, trong bộ phận. Ok, hi Trinh, là IS Officer. Rồi, vâng, xin giới thiệu, thân trọng giới thiệu Miss Trinh. Trinh có thể chào cộng đồng Việt Nam và nói đôi lời được không ạ? Em cảm ơn chị Vân. Em chào mọi người, em chào cô chú bác anh đã tham gia cái Zoom ngày hôm nay. Trời ơi, rất là vui luôn á. Không có em không có dịp tham gia nhiều cái Zoom của nhóm Việt Nam mình. Và hôm nay thật sự là rất là biết ơn mọi người đã dành thời gian để mà tham gia cái Zoom này, đặt câu hỏi. Bông hoa tim quá trời luôn, em thật sự rất là cảm động. Cảm ơn chị
chị Vân, dịch cho cộng đồng của mình, tạo lửa, tạo năng lượng cho cái nhóm Zoom của mình hôm nay là cực kỳ vui luôn. Cảm ơn mọi người rất là nhiều. Thật sự thì bạn Trinh rất là khiêm tốn, các anh chị hãy gửi thật nhiều trái tim và bông hoa dành cho bạn Trinh đi bởi vì bạn Trinh là một thành viên của trong ban marketing của PLANETIX mà là người Việt, các anh chị đang sống tại Tây Ban Nha, đúng không ạ? Nói là Vân nhớ không lầm đúng không? Tây Ban Nha. Dạ, Bồ Đào Nha. Sorry, Bồ Đào Nha các anh chị. Và đã đồng nhau trong PLANETIX, cứ Bồ Đào Nha, Tây Ban Nha cái gì nhầm. Alright. Thì không biết là bạn Trinh có điều gì muốn chia sẻ với cộng đồng Việt Nam trong buổi tối hôm nay trong những phút cuối của Zoom không ạ? Dạ, em nghĩ là hôm nay Rasmus sẽ chia sẻ rất là nhiều cái thông tin quý giá cho cộng đồng của mình. Và em thấy là cộng đồng cũng có vẻ rất là vui và rất là hài lòng với những cái chia sẻ của anh ấy. Thì nếu mà mọi người có thêm những cái câu hỏi khác mà liên quan tới ví dụ như cộng đồng Việt Nam mình hoặc là cộng đồng các nước, thì em có thể mình dành một cái cuộc Zoom khác đó chị để mình chia sẻ thêm. Tại vì nếu cái Zoom này mà kéo dài quá thì chắc là mọi người cũng mệt. Ở Việt Nam mình bây giờ là cũng tối rồi đúng không chị, gần 10 giờ đêm rồi. Bên em thì nó còn sớm thì em không sao hết, thời gian thì em có. Em cũng nói luôn là ngoài cái cộng đồng Việt Nam mình hiện nay á, thì em đang phụ trách 8 cộng đồng khác, tức là tổng cộng mình có 9 cộng đồng, tức là Việt Nam, Trung Quốc, Pháp, ai người ta tự nhiên quên tìm Việt Nam, Trung Quốc, Pháp, Hàn Quốc, Tây Ban Nha, Brazil, Azerbaijan, Thổ Nhĩ Kỳ. Thì mình trong những cái nhóm đó thì hầu như hiện nay thì Việt Nam mình đang dẫn đầu ở đây không phải là về cái mức độ lớn, tại vì nếu mà nói về độ lớn về cái số lượng người chơi thì cộng đồng Trung Quốc họ đang là lớn nhất, họ rất là mạnh. Tuy nhiên mình có một cái điểm nếu mà mình rất là tự hào về cộng đồng Việt Nam của mình, đó là cộng đồng Việt Nam của mình là rất là đoàn kết, rất là gắn bó, có rất là nhiều hoạt động về bề nổi mà các sếp ở bên công ty Video hay mình còn gọi là PLANETIX thì quan tâm rất là nhiều. Và thực sự là các sếp thực sự là đang muốn Việt Nam là cái nhóm dẫn đầu cho toàn bộ cái nhóm người chơi PLANETIX toàn cầu. Nên cái đó cũng là cái tin vui mà em muốn chia sẻ cho tất cả mọi người biết, để mọi người cứ yên tâm mà mình làm những cái gì mà mình đang hào hứng làm trong trò chơi nhà này nha mọi người. Ok, rất là tuyệt vời. Các anh chị nghe thêm thông tin này nữa cảm thấy hạnh phúc không các anh chị? Là một cộng đồng đi đầu đó các anh chị, mặc dù số lượng không có nhỏ, không có lớn bằng Trung Quốc, dĩ nhiên không bằng người đúng không ạ? Nhưng mà chúng ta có cái lượng người chơi các anh chị rất là tuyệt vời đúng không ạ? Đó là những cái thông tin mà thêm vào những cái gì mà anh Rasmus vừa khen cộng đồng của chúng ta đúng không ạ? Và hy vọng rằng không chỉ là lời nói các anh chị mà hãy biến những gì chúng ta nói thành hành động để chúng ta có thể kiếm được thu nhập cho chính mình, đặc biệt là thu nhập thụ động, cũng như là thấy được những cái giá trị trong trò chơi này và lan tỏa nó đến những người xung quanh. Đó chính là cái mission của PLANETIX mà mong muốn tạo lên đúng không? PLANETIX là một hành tinh xanh đúng không ạ? Ok, cảm ơn Trinh rất là nhiều, cảm ơn Thân, cảm ơn tất cả các cô chú anh chị đã tham gia chương trình Zoom tối hôm nay. Dành lời cuối cùng cho Thân đó, sorry nãy giờ dành đúng người MC. Con xin nhường biết lại cho mọi người nhé. Cảm ơn em Trinh nhiều. Dạ, bye bye mọi người. Xin cảm ơn chị Trinh, chào cảm ơn chị Hồng Vân ạ. Anh chị em trong chương trình hôm nay cảm thấy thế nào anh chị? Rất là tuyệt vời đúng không ạ? Rất là nhiều thông tin về chiến lược của PLANETIX trong thời gian sắp tới, và cũng như là có rất nhiều câu hỏi mà anh chị đang băn khoăn thắc mắc và được anh Rasmus, giám đốc bộ phận marketing đã trả lời rất là rõ ràng. Và bên cạnh đó thì anh chị cũng tăng thêm niềm tin ở công ty PLANETIX và những cái mà chúng ta đang hợp tác và chúng ta đang đồng hành đúng không anh chị? Và anh chị có thể là thay mặt em cũng như là thay mặt tất cả anh chị em ở trong phòng Zoom có thể gửi tới chị Hồng Vân, chị Trinh và anh Rasmus, mặc dù anh không ở đây nữa, gửi đến những anh chị ấy một lời cảm ơn và một bó hoa tươi thắm được không ạ? Một chương trình rất là đặc biệt. Rồi, rất là nhiều hoa, rất là nhiều tim đúng không ạ? Anh chị muốn sau này được giao lưu và gặp gỡ được chị muốn gặp gỡ chị Trinh không ạ?
chị Trinh sẽ có rất là nhiều điều để chia sẻ với cộng đồng Việt Nam, bởi vì chị Trinh là một cánh tay phải rất là đắc lực của công ty chúng ta, và bên cạnh đó chị cũng luôn luôn làm việc và luôn luôn đồng hành với anh Rasmus để phát triển không những là cộng đồng Việt Nam cũng như là cộng đồng trên toàn thế giới anh chị. Thì đó là một cái mà em nghĩ là sau này em sẽ mời chị Trinh đến giao lưu với cộng đồng Việt Nam của chúng ta, và hy vọng chị không có từ chối, đúng ạ? Rất là cảm ơn chị. Rồi chúng ta sẽ quay trở lại chương trình Zoom tối hôm nay chị nhé. Và chương trình Zoom tối hôm nay thì sẽ không có nhiều thời gian nữa anh chị, bởi vì bây giờ cũng là gần 10 giờ rồi, và có một phần cũng rất là quan trọng, đó là chúng ta sẽ tặng quà. Em đang suy nghĩ là không biết là có nên tặng quà trong chương trình tối hôm nay không, bởi vì là những thông tin mà ở anh Rasmus chia sẻ như tối hôm nay là rất là giá trị, cho nên là em đang suy nghĩ không biết là nên tặng quà của công ty, gói cargo hay là cái hợp đồng cho anh chị nữa không. Nhưng mà quyết định là sẽ vẫn tặng cho anh chị, với những anh chị mà thứ nhất là rất là năng lượng tích cực, thứ hai là anh chị tương tác rất là tốt ở trên nhóm, và cái thứ ba là trả lời đúng câu hỏi và nhanh tay nhất anh chị nha. Chương trình mini game của em tạo ra là để thứ nhất là để chúng ta sẽ tạo thêm niềm vui, cái thứ hai là chúng ta sẽ giống như đoàn kết với nhau, đúng không ạ, trong chương trình Zoom, và tạo một cái động lực để kết nối với nhau một tinh thần rất là vui vẻ. Thì em cũng muốn thay vì em sẽ mời những anh chị giơ tay, thì em sẽ mời anh chị nào mà trả lời đúng câu hỏi em đặt ra và nhanh nhất anh chị, bởi vì những chương trình Zoom hôm trước em cũng có làm như thế này rồi, thì chúng ta cũng rất là vui và rất là tích cực, đúng không ạ? Thì em cũng muốn anh chị cùng nhau tương tác để chúng ta chuẩn bị phần quà tối hôm nay, đúng không ạ? Tối hôm nay thay vì một phần quà như lần trước thì bây giờ đặc biệt hơn nữa là chúng ta sẽ có 2 phần quà dành cho 2 người may mắn và nhanh tay nhất anh chị nha. Em không có mời những anh chị giơ tay, anh chị hạ tay xuống giúp em đó. Không có giơ tay anh chị nha, mà chúng ta sẽ trả lời một cách nhanh nhất và thứ hai là đúng nhất anh chị nhá. Và chúng ta sẽ bây giờ em sẽ nhờ ai được nhờ ai làm giám khảo giúp em, bởi vì là em nhiều lúc là còn không xem kịp hết câu trả lời của anh chị. Hiện tại đang có anh Kiệt, Nguyễn và chị Hồng Vân đang đồng chủ trì, thì em mời anh chị làm ban giám khảo giúp em nhé, và em sẽ đọc câu hỏi. Thì anh chị nếu mà thấy ai trả lời câu hỏi đúng và nhanh nhất thì nhớ nói giúp em nhé. Anh chị sẵn sàng chưa ạ? Bây giờ chúng ta sẽ đặt tay lên cái bàn phím, cái chỗ mà comment bình luận anh chị. Ai nhanh nhất thì chúng ta sẽ trả lời đúng nhất nữa, chúng ta sẽ được nhận quà anh chị nhé. Và phần quà đầu tiên là một hợp đồng C anh chị, một hợp đồng C của công ty dành tặng cho Việt Nam của chúng ta, một hợp đồng C anh chị nhá. Và bây giờ chúng ta sẽ đặt tay lên chỗ bình luận anh chị, và chúng ta ấn vào sẵn sàng hoặc là thả tim anh chị để chúng ta bắt đầu. Và khi nào em bảo dừng thì anh chị dừng giúp em nhá, để lúc đó em sẽ đọc câu hỏi và chúng ta sẽ không bị trôi tin nhắn nữa anh chị. Chúng ta sẽ ấn vào sẵn sàng anh chị nào, và em sẽ chuẩn bị câu hỏi. Em nhờ chị Hồng Vân với anh Kiệt Nguyễn là làm ban giám khảo giúp em nhá. Rồi chúng ta sẽ chuẩn bị nào, sẵn sàng chưa anh chị? Sẵn sàng chưa ạ? Bây giờ chúng ta sẽ dừng nha. Bây giờ là dừng, không comment sẵn sàng nữa, và em sẽ bắt đầu đọc câu hỏi và chúng ta sẽ chuẩn bị câu trả lời. Câu hỏi để giành phần thưởng một hợp đồng C, mặc dù không phải là không giá trị, mà mặc dù là khả năng anh chị tất cả đều sở hữu được bằng cách mua trên OpenSea, nhưng đây là một món quà anh chị nha. Rồi câu hỏi thứ nhất, một hợp đồng C. Để xây dựng lãnh thổ domain nông thôn cần bao nhiêu pic liền kề? Nhanh nào anh chị, nhanh nào. Ôi giời, có người 10. Để xây dựng lãnh thổ domain nông thôn cần bao nhiêu pic liền kề? Domain nông thôn mà anh chị, em thấy có 2 rồi, có 6 rồi, có 100 nữa. Vui đúng cả nhà. Rồi chúng ta sẽ dừng lại anh chị nhé. Em thấy câu trả lời chính xác nhất rồi anh chị. Anh Kiệt thấy chưa? Anh Kiệt bật mic lên giúp em nhé. Câu hỏi rất là đơn giản nhưng mà có rất là nhiều anh chị bị nhầm lẫn, đúng không? Nhiều tin nhắn quá. Câu hỏi
Câu hỏi trả lời đúng là một bạn game thủ. Nhưng mà em thấy một bạn game thủ, nhưng mà bạn này hình như đã được phần thưởng lần trước rồi. Bạn thương khoảng đúng ạ. Theo quy định Theo quy định thì một người thôi anh chị. một người, cho nên là game thủ thương phạm thông cảm nha. Rồi người tiếp theo, phần thưởng dành cho người may mắn tiếp theo anh chị, 300. Huỳnh Long mà còn trả lời sai nữa, 300 thì thua rồi. Một game thủ nữa mà còn trả lời sai này. Hàng nghe HT. Hàng nghe HT. Ôi, có rất là nhiều game thủ nhưng mà trả lời vẫn sai anh chị. 200 đó là lãnh thổ domain ngoại lai cơ mà. Rồi còn 20 nữa. Rất là ít người trả lời đúng. Rồi có chị Hằng Nga HT trả lời đúng này anh chị. Một câu hỏi rất là đơn giản nhưng mà không có nhiều anh chị trả lời được, đúng không ạ? Rồi em mời chị Hằng Nga bật mic lên giúp em nhé. Giơ tay giúp em nhé. Anh Kiệt hình như bên anh có happy của anh đang hơi ồn tí. Anh tắt mic giúp em nhé. Rồi em đã tắt mic của anh Kiệt rồi. Bây giờ chúng ta sẽ mời chị Hằng Nga anh chị. Rồi chị Hằng Nga, rồi em đã thấy chị giơ tay. Bây giờ em yêu cầu bật mic rồi, chị bật lên ạ. Chúng ta đang còn một phần thưởng phía sau nữa anh chị nhá. Và bây giờ em cũng em đã thấy chị rồi, và em xin mời chị chia sẻ đôi nét về bản thân mình, và chị có thể là chia sẻ cảm nhận về chương trình Zoom tối hôm nay trong một thời gian rất là ngắn. Phần chia sẻ của chị đúng không ạ? Bởi vì bây giờ chúng ta cũng muộn rồi, và em sẽ gửi phần thưởng đến cho chị. Em xin giới thiệu tất cả mọi người. Em tên là Hằng Nga, tính đang ở Hà Tĩnh nhé. Và xin chào tất cả các ekip phòng Zoom, các lãnh đạo và các anh chị hôm nay. Em thấy buổi Zoom của buổi tối ngày hôm nay rất là tuyệt vời. Ban lãnh đạo công ty đã mang đến cho chúng ta rất nhiều thông tin mới bổ ích. Đặc biệt cảm ơn MC cũng như là chị Hồng Vân đã chuyển ngữ rất là tuyệt vời. Em xin chân thành cảm ơn. Rất là may mắn hạnh phúc đã nhận được phần quà từ ban lãnh đạo ekip của phòng Zoom hôm nay. Em xin cảm ơn rất nhiều. Dạ em cảm ơn chị. Thì cái hợp đồng C này lát nữa chị gửi tin nhắn vào địa chỉ trong Zalo cho em nhé, rồi em sẽ gửi qua địa chỉ ví cho chị. Okay. Dạ vâng ạ. Rồi em cảm ơn chị. Hổ Thân công bố hợp đồng C gì cho chị biết. Lúc nãy là anh gửi cho em hợp đồng gì nhỉ? Bởi vì là em chưa có xem hợp đồng của anh gửi qua cho em là C. Cái phần thưởng của chị là một cái hợp đồng C nha, mà 12 ô nha chị. 12 ô ạ. Dạ. Dạ, thế chúc mừng chị ạ. Cảm ơn ban lãnh đạo. Dạ. Rồi, anh chị chuẩn bị cho câu hỏi thứ hai nhá. Chuẩn bị câu trả lời thứ hai nhá. Anh chị bây giờ chúng ta sẽ ngắt từ cái comment nào anh chị, em xem cái comment cuối cùng để chúng ta có thể dừng cái câu trả lời. Rồi, ok, anh chị sẵn sàng câu hỏi thứ hai giúp em ạ. Ấn sẵn sàng đi ạ, để cho những câu trả lời trước bị trôi đi ạ. Rồi, ok, rồi cảm ơn tất cả anh chị. Chúng ta rồi dừng ạ, cảm ơn anh chị. Rồi chúng ta sẽ chuẩn bị cho câu hỏi thứ hai, và câu hỏi thứ hai cũng rất là đơn giản anh chị, nhưng mà cẩn thận kẹo nhầm giống như là câu hỏi thứ nhất anh chị nhé, bởi vì nó liên quan đến con số. Em hỏi thì em hay hỏi liên quan đến con số để anh chị dễ bị nhầm, đúng không ạ? Rồi bây giờ chúng ta không comment nữa anh chị nhá. Bây giờ không comment về sẵn sàng nữa, và chúng ta đặt tay lên bàn phím chuẩn bị câu trả lời nhanh nhất nào. Và em xin phép là cái phần thưởng, cái gói cargo này thì em sẽ không mở trong chương trình Zoom này, và em sẽ gửi trực tiếp sang ở tài khoản anh chị cho người trúng thưởng nhá, và anh chị đó sẽ mở trực tiếp trên tài khoản của mình luôn. Rồi em sẽ chuẩn bị câu hỏi thứ hai, anh chị ấn vào chuẩn bị bấm vào phần bình luận anh chị nhá. Rồi câu hỏi thứ hai là để tạo một nhà máy cần bao nhiêu astro? Nhanh nào anh chị, câu hỏi rất là nhanh và dễ dàng. 1.000 rồi em đã nhận được rồi, rất là nhanh thôi đúng không anh chị? Câu hỏi này thì hầu như tất cả anh chị đều trả lời đúng, và chị xem người đúng và nhanh nhất thôi anh chị.
Ồ, vẫn có người sai này. Vẫn có người trả lời nhanh quá, thiếu mất số 0 này anh chị. Rồi anh chị, em đã thấy câu trả lời anh chị. À, Huỳnh Hưng Long thì bây giờ đúng rồi này. Long thì bây giờ rất là nhanh. Rồi. Chúc mừng Long nhá. Cảm ơn tất cả anh chị đã có những câu trả lời. Mặc dù có nhiều anh chị trả lời đúng nhưng mà cũng có nhiều anh chị trả lời sai. Ok, rồi xin mời Huỳnh Hưng Long cũng xin chia sẻ với anh chị một đôi chút về Huỳnh Hưng Long. Thì Long cũng là một thành viên ở trong ban giám hộ của công ty PLANETIX. Mặc dù Long rất là ít khi mà xuất hiện ở trên sóng, bởi vì là Long sẽ có hơi ngại một xíu. Thì sắp tới sẽ ụn mông cho Long lên để chia sẻ với anh chị được không ạ? Rồi mời Long giơ tay lên để mời em chia sẻ nhé. Long thì rất là ít tuổi nhưng mà cũng rất là tích cực và rất là năng động để chia sẻ với cộng đồng nhiều thông tin nhanh và chính xác từ PLANETIX anh chị. Long giơ tay chưa nhỉ? Rồi, ok. Yêu cầu bật tiếng là bật cả camera nhé Long. Ok, Long bật tiếng nhé. Alo. Rồi, bật cam lên em. Ôi, em chào em. Ui, cái này. Theo quy định của cuộc chơi từ trước đến nay là cần phải bật mic và bật camera nha. Rồi, ok, chào Long. Long có thể chia sẻ đôi chút về bản thân mình và chia sẻ về cảm nhận của chương trình Zoom tối hôm nay nhé. Xin chào mọi người, em tên là Long. Em ở Trà Vinh. Cái gì ta? Hôm nay Zoom thì có được gặp gỡ anh vui quá mọi người ơi, lần đầu em lên Zoom với em vui quá. Chung là buổi tối hôm nay là rất là vui khi được tham gia buổi Zoom này, buổi Zoom rất tuyệt vời. Không biết nói gì á. Rồi, cảm ơn Long. Nhiều lúc mà không nói gì cũng được, cứ trả lời đúng và nhanh nhất là được thôi Long ạ. Chúc mừng em nhé. Em vui quá, mọi người thông cảm cho em nha. Rồi, cảm ơn Long. Lát nữa Long gửi địa chỉ ví qua, anh sẽ gửi phần thưởng một gói avatar qua cho Long nha. Rồi, em cảm ơn anh. Rồi, chào Long và chúc mừng Long. Mọi người buổi tối vui vẻ nha. Rồi, cảm ơn Long. Rồi, xin cảm ơn tất cả anh chị. Một chương trình mini game mặc dù không phải là câu hỏi quá khó đúng không anh chị? Bởi vì hàng ngày chúng ta đang làm rất là nhiều thao tác, hoặc là chúng ta nào là đúc nhà máy facility, nào là tạo lãnh thổ rất là nhiều rồi, nhưng mà có rất là nhiều anh chị vì tức là muốn trả lời nhanh nhưng là ấn sai, hoặc là một lý do vì đó mà chưa trả lời đúng, thì chúng ta sẽ có rất là nhiều cơ hội phía sau nữa anh chị. Và trong chương trình hôm nay thì em cũng xin cảm ơn tất cả anh chị đã dành thời gian quý báu của mình để tham gia một chương trình Zoom mà em nghĩ là một chương trình Zoom cũng khá là đặc biệt và cũng khá là hữu ích đối với tất cả anh chị, bởi vì là có rất là nhiều thông tin và chiến lược mà chúng ta cũng vừa được nghe và nắm bắt được, và hy vọng những thông tin đó sắp tới có thể giúp được anh chị tăng thêm niềm tin và những giá trị mà anh chị đang đồng hành cùng PLANETIX. Và em cũng xin cảm ơn tất cả anh chị một lần nữa đã dành thời gian quý báu của mình và tham gia vào chương trình Zoom này. Xin cảm ơn tất cả anh chị và hẹn với anh chị vào những chương trình Zoom tiếp theo ạ. Và bây giờ em sẽ xin phép bật mic để anh chị có thể giao lưu và chào nhau anh chị nhé. Rồi em sẽ bật mic. Rồi, yêu cầu tất cả bật tiếng rồi ạ. Anh chị có thể là làm chào nhau.